Những cách thử thai kỳ lạ của người xưa. Trước khi que thử thai tiện lợi ra đời, những phụ nữ thời xưa phải sử dụng rất nhiều cách kỳ lạ để dự đoán mình có thai hay không. Sau đây là những cách mà người xưa đã sử dụng. Thứ nhất, dùng lúa mì và lúa mạch. Đây được xem là cách thử thai ra đời sớm nhất. Cuốn sách y học Cahun Papyrus từ thời Ai Cập cổ đại năm 1350 trước công nguyên viết rằng phụ nữ thời đó muốn biết mình có bầu hay không sẽ lấy một số hạt lúa mì và lúa mạch ngâm trong nước tiểu của mình vài ngày. Nếu hạt lúa mạch nảy mầm, người phụ nữ đó mang thai bé trai. Nếu lúa mì nảy mầm thì thai nhi sẽ là bé gái. Nếu không hạt lúa nào nảy mầm thì chứng tỏ người phụ nữ đó không mang thai. Nghe có vẻ vô lý, nhưng nghiên cứu của Viện Y tế Quốc gia Hoa Kỳ vào năm 1963 đã chứng minh phương pháp này cho kết quả chính xác tới 70%. Nước tiểu của người phụ nữ mang thai đã kích thích hạt lúa nảy mầm, trong khi nước tiểu của đàn ông và phụ nữ không mang thai thì không làm được như vậy. Người ta cho rằng chính hormone estrogen tăng cao là nguyên nhân dẫn đến hiện tượng trên. Thứ hai, thử thai bằng củ hành. Trong khi người Ai Cập cổ đại thử thai bằng cách dùng lúa mì và lúa mạch, thì người Hy Lạp lại dùng củ hành. Những phụ nữ Hy Lạp cổ đại sẽ nhét một củ hành hoặc một loại củ có mùi hăng vào âm đạo và để qua đêm. Sáng hôm sau nếu hơi thở của người phụ nữ có mùi hành thì điều đó đồng nghĩa với việc cô ấy không mang thai. Người Hy Lạp cho rằng nếu không mang thai thì tử cung sẽ mở, do đó mùi hành có thể không lên đến miệng. Nếu người phụ nữ mang thai thì tử cung sẽ đóng lại, do đó hơi thở của cô ấy sẽ không có mùi. Phương pháp thử thai này đã được ghi trong tài liệu của Hippocrates, người được xem là cha đẻ của nền y học phương Tây, và một số tài liệu cổ được viết trên giấy cói của người Hy Lạp. Thứ ba, nhìn màu sắc của nước tiểu. Thử thai dựa vào màu sắc của nước tiểu là phương pháp phổ biến tại châu Âu vào thế kỷ thứ 16. Một tài liệu từ năm 1552 đã mô tả nước tiểu của phụ nữ có bầu là có màu vàng nhạt đến trắng đục. Người ta còn thử thai bằng cách trộn nước tiểu với rượu rồi quan sát kết quả. Thực tế, rượu phản ứng với một số protein trong nước tiểu, vì vậy thử nghiệm này có tỷ lệ chính xác nhất định. Tuy nhiên, thử nghiệm này sẽ không chính xác nếu người phụ nữ mắc một số bệnh như tiểu đường, trầm cảm hoặc ăn một số thực phẩm như cà rốt, dâu tây khiến màu nước tiểu thay đổi. Thứ tư, dựa vào màu sắc âm đạo. Khi người phụ nữ mang thai khoảng 6 đến 8 tuần, cổ tử cung và âm đạo sẽ thay đổi màu sắc, có thể có màu tím hoặc đỏ sẫm do lượng máu đến khu vực này tăng lên. Đây được cho là dấu hiệu đáng chú ý của thai kỳ, trước cả những dấu hiệu phổ biến như thèm cổi chua, ôm nghén. Một bác sĩ người Pháp đã chú ý đến dấu hiệu này từ năm 1836, nhưng đến tận năm 1886, bác sĩ sản khoa Jean Richard mới giới thiệu phát hiện này tại một cuộc họp báo của Hội Phụ khoa Mỹ. Sau đó, việc theo dõi màu sắc vùng âm đạo để thử thai được gọi là dấu hiệu trà tuyết. Tuy nhiên, để nhận thấy dấu hiệu trà tuyết, đòi hỏi phải khám âm đạo, vì vậy nhiều phụ nữ không muốn dùng biện pháp rắc rối này. 5. Tiêm nước tiểu vào thỏ. Vào những năm 1920, hai nhà khoa học Đức Senna S2 và Bernhard Zondek đã phát hiện một loại hormone trong nước tiểu của phụ nữ mang thai, dẫn đến sự phát triển buồng trứng. Sau khi tiêm nước tiểu của phụ nữ mang thai vào thỏ con hoặc chuồn nhắt, họ nhận thấy buồng trứng của chúng tăng trưởng đáng kể, giống như ở tuổi trưởng thành. Vì vậy, họ đã nghĩ ra cách sử dụng thỏ để thử thai. Một tạp chí y học thời đó viết lại cách thử thai như sau. Mẫu nước tiểu của phụ nữ được tiêm vào một số con thỏ hoặc là chuồn nhắt trong khoảng thời gian 5 ngày. Vào ngày thứ 5 những con thỏ bị giết, sau đó bác sĩ sẽ khám nghiệm buồng trứng của chúng. Nếu buồng trứng tăng trưởng thì chứng tỏ người phụ nữ đã mang thai. Nếu người phụ nữ muốn biết kết quả sớm hơn 5 ngày thì các bác sĩ sẽ tiêm mẫu nước tiểu cho nhiều thỏ hơn. Phương pháp thử thai này đã khiến rất nhiều thỏ bị giết chết. Thậm chí từ đó cụm từ thỏ chết có nghĩa là người phụ nữ đã mang thai.
Thật may mắn vì ngày nay phụ nữ có thể thử thai dễ dàng bằng que thử mà không phải tàn sát nhiều loài vật như vậy nữa. 6. Thử nghiệm trên ếch. Tương tự kiểm tra trên thỏ, nhưng phương pháp này không giết hại chúng. Năm 1940, các nhà khoa học thử nghiệm lấy nước tiểu của phụ nữ mang thai tiêm vào ếch sống. Trong vòng 24 giờ sau tiêm, ếch sẽ sản xuất trứng, chứng tỏ người phụ nữ đã mang thai. 7. Nhìn qua đôi mắt. Một trong những phương pháp lạ để dự đoán mang thai đến từ bác sĩ nhãn khoa người Pháp Jacques Guillermo. Bác sĩ này cho rằng đôi mắt là cửa sổ tâm hồn và qua đó có thể dự đoán nhiều thứ. Theo Jacques, đôi mắt của người phụ nữ mang thai sẽ nhìn sâu hoắm, đồng tử thu nhỏ, hai góc mắt rung lên. Các nhà khoa học hiện đại khẳng định mặc dù có sự thay đổi về mắt trong 9 tháng mang thai, nhưng không dễ dàng nhận biết bằng mắt thường. 8. Thử thai với xà phòng. Lấy mẫu nước tiểu của phụ nữ mang thai, sau đó thêm vào một chút dung dịch xà phòng. Đợi vài phút, nếu hỗn hợp sủi bọt nhiều hơn thì rất có thể đã mang thai. Ngoài xà phòng, bạn cũng có thể dùng bột giặt, nước tẩy rửa khác để thay thế. 9. Dùng đường để thử thai. Đổ vài muỗng đường vào một chiếc bát đựng nước tiểu. Đợi khoảng vài phút sau, nếu những hạt đường giữ nguyên hình khối thì đó là một dấu hiệu mang thai. Còn nếu đường hòa tan vào chất lỏng thì tức là bạn không mang thai. 10. Cách thử thai bằng lá bồ công anh. Cách thử thai này khá thú vị, bạn hãy làm như sau. Đặt vài chiếc lá cây bồ công anh tươi trong một chiếc hộp, tránh tiếp xúc với ánh nắng mặt trời. Đổ nước tiểu của mình vào những chiếc lá này, lưu ý nên lấy nước tiểu đầu tiên vào sáng sớm. Sau đó đợi ít nhất khoảng 10 phút. Sau đó kiểm tra lại những chiếc lá, nếu chúng có những vết rột màu đỏ thì có thể bạn đã mang thai. 11. Cách thử thai với giấm. Giấm trắng là một nguyên liệu rẻ bèo và dễ dàng kiếm được trong nhà bếp. Bạn chỉ cần trộn một muỗng giấm với nước tiểu rồi chờ đợi khoảng vài phút. Nếu màu sắc thay đổi thì đó là một dấu hiệu cho thấy bạn có thể đang có bầu. 12. Cách thử thai bằng muối. Một cách nhận biết có thai không cần que thử ngay tại nhà mà hiệu quả, đó chính là sử dụng muối. Cách thử thai bằng muối được thực hiện rất đơn giản, chỉ cần cho vài thìa nhỏ vào cốc đựng, rồi đổ nước tiểu ngập mặt muối. Quan sát, nếu thấy trên bề mặt xuất hiện các lớp bọt và màu sắc đậm hơn, có nghĩa là bạn đã mang thai. Có thể thấy rằng, có rất nhiều cách thử thai không cần dùng que thử, được các mẹ, các chị áp dụng từ thời xa xưa. Tuy nhiên, trên thực tế, vẫn chưa có bất cứ nghiên cứu nào minh chứng tính chính xác của các phương pháp đó. Nhiều trường hợp chị em áp dụng những cách thử thai này không cho kết quả mang thai, nhưng khi siêu âm kết quả lại là có thai. Vì thế bạn hãy dùng que thử thai để có kết quả chính xác hơn nhé.